hướng mặt về đánh chuông. Xin đi. Lấy cái đó cho chỗ cầm chút. Tiến sĩ rất là nổi tiếng về Phật
Okay. Okay, first of all, just my greetings to all. And today I was informed that I can talk whatever I want. There is no specified topic. So normally, whenever I go and I give the talk, they will inform. I always used to ask the topic when on the spot. I don't ask what's my topic before I come to the teaching. I always ask the topic on the spot. So today they just inform me that on the card that I can talk whatever I want. There is no specified topic. And now today when I come here, it's very nice to see a lot of the monks and nuns. So maybe today's the topic. Maybe I will talk a little bit more of how the monks and nuns, the responsible of this modern society. Okay, responsibility of the monks and nuns in the modern society. So generally, you should know the one thing is the monks and nuns about a life. I entered in the monastery age of 5, very young age. I entered the monastery in the very young age, not because of my choice, okay? My parents put me there. Yeah. So then you know that in the monastery, all the senior monks, everyone is very serious. And sometimes I remember when I was kid and I play in the prayer puja, they always tell me, "Oh, cannot play, cannot play." And all the time the same teaching will repeat. World is full of suffering, suffering, suffering. Then that time after winter vacation, I used to go home when I age of 8, 9. All the time I go vacation home. So when I go home, my parents do so well. I play with my brothers and the sisters, and we play. Yeah. So I feel so nice. So then that time when I was kid, one thought came into my mind. World is not suffering, the monastery is suffering. So they just repeat that again and again when I was kid, and the suffering, suffering, suffering. Then when I was age of 8 or 9, I asked the one senior monk how long it will take to become the Buddha. He told me 1,000,000 years. So I thought it is not my job. So
Now, thing is that the important thing is that when you become the monks and nuns and the responsibility of the modern society. Thì bây giờ cái trọng trách của mình, trọng trách của tăng ni ở trong xã hội hiện đại. Because I was trained in the monastery, very traditional way. Tại vì là khi tôi xuất ra thì tu viện đấy là một tu viện vô cùng truyền thống. And then I learned a lot of the Dharma knowledges, but I didn't know that how it works. Thì thầy học rất nhiều kiến thức về đạo Phật, nhưng mà thầy không hiểu là nó được áp dụng như thế nào. So then slowly that I got some opportunity in the outside the monastery to talk with the peoples. Then I saw that it really helps a lot to the people. Và dần dần thì thầy có cơ hội nói chuyện, trò chuyện với những người ở bên ngoài tu viện, thì thầy nhận thấy là đạo Phật giúp ích được rất nhiều trong cuộc sống. So that's why then I slowly started to bring the Dharma knowledge to the people. Chính vì thế cho nên là thầy bắt đầu đưa đạo Phật tới cho tới tất cả mọi người. So that's why the most important thing is the few things that you have to do as the being the monks and nuns. In the few things you have to change from your side. Chính vì thế cho nên là không phải điều khi quý vị là tăng ni cần phải thay đổi. You should have the one strong commitment. Commitment. Quý vị cần phải commitment. Quý vị tức là quý vị cần phải không biết con tự dưng không biết cái từ này tiếng Việt nó là gì, nhưng mà có nghĩa là quý vị phải, tức là quý vị phải quyết định, quý vị phải quyết định một cái trách nhiệm. Khi mà con biết được người ta thì mình quyết định là một cái trách nhiệm của mình. So that's why I think that in this you should have the one very strong commitment. What you will do. Chính vì thế cho nên là quý vị cần phải có một cái động lực rất lớn về cái trách nhiệm này. To the society. Đối với xã hội. That is a very important. Đấy rất là quan trọng. My personal life, I have a one strong commitment that whatever I learn the Dharma knowledge, I want to share the free to the everyone. That's my commitment. Thì cái bổn phận của thầy, một cái bổn phận của thầy, một bổn phận rất lớn của thầy là bất cứ kiến thức gì mà thầy học về đạo Phật là thầy muốn chia sẻ rộng rãi và miễn phí với tất cả mọi người. Đấy là bổn phận của thầy. So that's why that right now I'm doing lots of the scientific research with the collaborating with a lot of the doctors and the hospital. Chính vì thế nên hiện giờ thầy đang thực hành rất nhiều những nghiên cứu hợp tác nghiên cứu với nhiều bệnh viện và các nhà khoa học và bác sĩ. So that's what we do is that I introduce that the people, they have to do the blood test and see the body immune system level. Then I introduce the meditation. After the 6 weeks later, again they do the blood test and see. Thì một trong những chương trình nghiên cứu này đấy là thiền định đối với hệ miễn dịch. Thì trước khi mà tham gia cái nghiên cứu này thì người tham gia cần phải thử máu. Sau đó thì sẽ dạy thiền những người tham gia này bài thiền, và sau đó 6 tuần sau khi thực hành thì họ lại phải thử máu một lần nữa. So this is like very research level. We are doing around now. We do the pilot test with a small group. Now we are going to the mass 200 people. Và đây là cái công trình nghiên cứu hiện giờ của thầy. Thì đầu tiên thực nghiệm chỉ có 12 người thôi, một nhóm nhỏ, nhưng mà bây giờ thầy bắt đầu thực nghiệm với nhóm lớn 200 người. So after this, if this go very successful, I want to make this meditation technique free to everyone. Và nếu như mà cái chương trình nghiên cứu này là thành công thì thầy muốn phổ biến rộng rãi bài thiền này với tất cả mọi người và miễn phí. So I always, that is my one very commitment that I want to bring the Buddhist knowledge to the people free to everyone. Và đấy là cái nguyện của thầy, bổn phận của thầy là đưa giáo pháp nhà Phật tới tất cả mọi người miễn phí. So right now I'm also working with a few scientists on the European scientists, and we are working on making the one mindfulness and meditation, the game app. Và bây giờ có một công trình nghiên cứu khác mà thầy đang hợp tác với các nhà khoa học tại châu Âu. Đấy là cái chương trình này sẽ phát triển một cái app trên điện thoại, một cái ứng dụng trên điện thoại, ứng dụng thiền trên điện thoại.
So game app, and that is, if the project is approved, the project itself is a cost around the 10 million euro. The European Union Commission might, if they approve it, okay, project cost. Và cái chương trình nghiên cứu này thì sẽ tốn 10 triệu euro. So that time, I think Sandy knows all she was doing this work, and that time all the scientist group asked me what will be my fee. I told my side it will be free. This is the meditation, the app, and I will do it free for myself. Only they have to cover my air ticket when I have to come to the Europe to explain about the meditations. Thì trong cái buổi họp của thầy với các nhà khoa học này, cái dự án này là cái dự án cái chương trình này người ta sẽ tốn 10 triệu đô. Thì trong cái buổi họp con ngồi cùng với thầy thì họ mới hỏi thầy là thế để mà thầy hợp tác với họ để thiết kế cái ứng dụng này thì họ sẽ phải trả cho thầy bao nhiêu. Thì thầy nói là hoàn toàn miễn phí. Điều duy nhất mà họ cần phải trả cho thầy đấy là vé máy bay thôi. So that's why it's very important to the monks and nuns to have the one commitment to do back to the society. What you should have a very strong one commitment. Chính vì thế cho nên là đối với tăng ni quý vị cần phải có một phần trách nhiệm rất lớn đối với xã hội, đấy là giúp xã hội trở nên tốt hơn. And second thing is a very diligence. Và điều thứ hai đấy là siêng năng. Diligence means that to benefiting the others, you should always come forward, to step forward, especially the monks and nuns, okay? Siêng năng ở đây có nghĩa là muốn tạo lợi lạc cho người khác thì quý vị phải luôn luôn tìm về phía trước. I have one example. Thầy có một ví dụ như thế này. Before, sometimes I was born in Nepal. Thì thầy được sinh ra tại Nepal. So before that, my brothers and my cousin brothers, sometimes we used to go to the restaurant to have the food and dinner. Yeah. Và hồi xưa khi mà thầy còn nhỏ thì các anh chị em họ, em trai của thầy và anh chị em họ thường tới nhà hàng chơi. And we spend sometime the night, not quite long time in the restaurant, talk and have the food. Và khi mà thầy tới nhà hàng với anh chị em của mình thì thầy thường ngồi một thời gian rất là lâu nói chuyện với nhau ở trong nhà hàng. So after my brothers and my cousin brother got married, and when we go to the restaurant, if we stand a little bit long, both of them get a call from home. I'm the one, no one called me. Nhưng mà sau này khi mà trưởng thành thì nếu mà thầy mà đi đến nhà hàng với các anh chị em của mình thì chỉ một chút thôi là tại vì anh chị em của thầy thì đã trưởng thành và kết hôn rồi, nên chỉ một chút thôi là người nhà sẽ gọi, còn thầy không có ai gọi cả. So what I'm saying is trying to tell you that is the one thing of being the monks and nuns, you have a quite time that you can dedicate to the others. That you have to remember. Và ý ở đây có nghĩa là khi mà với vị trí là tăng ni thì quý vị có rất nhiều thời gian để bổ ích cho xã hội. But the most important thing is monks and nuns, don't get addicted with the internet, okay? That's the very worst, okay? Because sometimes when you're having a lot of times, you will feel what to do. Then you look in the internet or don't do that. Don't get addicted, okay? Nhưng mà có một điều rất quan trọng đối với tăng ni đấy là đừng nghiện xem mạng. Đấy là một điều rất là quan trọng. Nhiều khi là mình có nhiều thời gian thì mình không biết mình làm gì, mình cứ đi coi mạng nhiều, mình trở nên mình sẽ nghiện coi mạng, cái đấy thì mình không nên làm. My monastery is in Nepal. Thầy có một tu viện ở Nepal. We have 100 of the monks, young monks. Thì thầy có khoảng 100 chủ viện. Teachers, the biggest, the difficulty is the young monks using a lot of the internet. That is the most challenging for the teacher. Thì một trong những cái vấn đề mà khó nhất đối với các nhà giáo và tu viện của thầy khi mà dạy chú tiểu đấy là các chú tiểu này rất là có điện thoại. Then I asked the teacher, how did you know that your monks are using all this internet they're watching? Thế thì thầy mới hỏi các nhà giáo ở trong tu viện mình là làm sao mà họ biết là các chú tiểu này coi điện thoại nhiều. Teachers are so smart. They told me that the morning puja, they will look at the young monks who fall asleep. That means the last night they didn't sleep. They used the internet, watch the internet. Thì các nhà giáo nói là buổi sáng khi mà các chú tiểu đến thực hành thì họ sẽ
in my monastery, all the teacher, young monks, they collect the cell phone. They give it only on the Friday or the Saturday. But the teacher told me some young monks keep the two cell phone. They give one to the teacher, one they secretly hide in their room. Nhưng mà các thầy tu viện của thầy thì mới làm một điều như thế, đấy là cái thu cái điện thoại của các chú kiểu này đến thứ 6 mới trả lại. Thế nhưng mà có một số chú kiểu thì rất là khôn lỏi, mới giữ hai cái điện thoại, một cái điện thoại đưa cho thầy, một cái điện thoại thì giữ lại. Okay, so that's why today I see a lot of monks and nuns. So really you have to, sometimes you feel a lot of time and don't watch the internet, don't get addict. This is the sweet poison, okay? It will destroy your time and your mind, everything, okay? Thì bởi vì là hôm nay thầy có rất nhiều tăng ni ở đây, cho nên là thầy muốn nói rằng điều rất quan trọng đấy là đừng gom lại nhiều, đừng nghiện mạng xã hội, bởi vì đây là một cái thuốc độc ngọt ngào sẽ hủy hoại thời gian của mình và hủy hoại cả tâm trí của mình nữa. So that's why then you cannot do a lot of them, and you cannot use the time very rightfully, okay? You cannot make a... Và nếu mà chuyện đấy xảy ra thì mình không thể sử dụng thời gian hợp lý được. Because people used to ask me that I might be so busy. I don't feel like busy. I have a lot of time, I feel. Mọi người thường hỏi thầy là chắc là thầy phải bận lắm. Thì thầy nói là thầy không cảm thấy bận, thầy cảm thấy thầy có rất nhiều thời gian. I have to manage two monasteries. One is in Nepal. It's around 100 monks and all teachers and staff, 120 people. Thì thầy phải quản lý hai tu viện, một tu viện ở Nepal và có cả các thầy mà dạy học và cả các chú kiểu là khoảng 120 người. And the one monastery, it's in India. It is around 500 monks. Và một tu viện khác ở Ấn Độ là có khoảng 500 vị tăng. I'm managing two temples, I'm traveling all around, but still I feel a lot of time. Main reason is I don't watch the movie at all. I don't listen to music at all. Thì thầy quản lý hai tu viện này và thầy đi khắp nơi trên thế giới để giải pháp. Thế nhưng mà thầy không cảm thấy là thầy có rất nhiều thời gian, bởi vì thầy không bao giờ xem phim và thầy không bao giờ nghe nhạc. Only I sleep 8 hours very well. Sometimes 8.5 hours, 9 hours. That I do. Chỉ có một điều là thầy luôn luôn đủ 8 tiếng, đôi khi là nhiều hơn 8 tiếng, 8-9 tiếng, cái đấy thì thầy làm. So that's why, okay, remember, second thing is that is really for being as a monk and nun. Sometimes when you are having the time, then suddenly watching the internet, that's a really worst. Okay, that be careful. I just want, Chính vì thế cho nên là khi mình là tăng ni thì hãy cẩn thận, là nhiều khi mình có thời gian rồi mình bắt đầu coi mạng, nhiều rồi mình có nhiều thời gian rảnh rỗi thì không nên như thế. Okay, now the third thing. Bây giờ điều thứ ba. And the more, as being the monks and nuns, it's a very important follow the Vinaya, the rules. Okay, monks and nuns, very strictly you have to follow. Và đối với tăng ni thì giữ giới luật là vô cùng quan trọng, phải giữ giới luật nghiêm khắc là vô cùng quan trọng. You should not compromise at all about the rules. Okay, monks and nuns rule. Và đối với giới luật của tăng ni thì quý vị không nên xê dịch mà phải theo cực kỳ nghiêm khắc. Once it's become the habit, then it will be very easy. Khi mà nó trở thành thói quen thì nó sẽ trở nên dễ dàng hơn. Buddha himself said the one thing, the best Dharma practice is the following your rules very properly. That is the best Dharma practice. Đức Phật thời xưa có nói rằng hành pháp tốt nhất đối với tăng ni đấy là giữ giới. So that's why they keep that in the mind, okay? Chính vì thế quý vị hãy nhớ điều này. Because sometimes that if you are in the monastery or temple, they are someone who look at you all the time. When you are not in the temple, when you go around and no one is looking at you, but still you be aware that you are monks and nuns. Be aware that and follow the rule very strictly, okay? Thì khi quý vị ở trong tu viện thì sẽ có những vị tăng ni khác luôn luôn quan sát mình, nhưng mà khi quý vị ra bên ngoài thì không có người quan sát mình thì quý vị luôn luôn nhớ rằng mình là tăng và ni và luôn luôn giữ giới luật. You got it? Quý vị rõ không ạ? Let me ask you the one question. Thầy có một câu hỏi như thế này. You are very sick. Nếu quý vị rất bội nhiệt. You are very sick. Khi mà quý vị
bị bệnh. Then the doctor told you have to drink the one wine, okay? Then your sickness will be cured. Và nếu như mà bác sĩ nói với quý vị rằng nếu mà quý vị uống rượu thì quý vị sẽ hết bệnh. What will you do? Thì quý vị sẽ làm gì? This question ask yourself. Và câu hỏi này hãy tự hỏi chính mình. There is 100 of the ways what you have to do. Có 100 cách mà quý vị có thể làm. I will not drink even I die. This is one way. Có một cách đấy là dù có chết cũng không uống rượu. Or one way, I will drink, I will become healed, then I will benefit a lot of sentient beings. Một cách thứ hai đấy là tôi sẽ uống rượu, tôi sẽ lành mạnh và tôi sẽ tạo lợi lạc cho chúng sinh. Or then third way, I will drink it quietly, no one will know. Và cách thứ ba đấy là tôi sẽ uống một cách âm thầm, không ai biết cả. And I will say, oh, I will drink, who cares? Có người sẽ nói là tôi sẽ uống đâu ai quan tâm. Ask this question yourself, then you will know that truly how determine yourself to follow the rules, okay? This answer will clear your the determination. Thì quý vị tự hỏi những câu hỏi này, quý vị sẽ biết là cái quyết tâm của mình lớn tới đâu, cái quyết tâm của mình để đi theo giới luật nó lớn tới đâu. Following the rules means that really you have to understand that your own the thinking, your own the will, very important. Và để giữ giới luật thì quý vị phải tự hiểu cả bản thân mình, tự hiểu suy nghĩ của mình, điều đấy rất quan trọng. Very, you know that as beings a monks and nuns, there are many small things you have to be very aware. Thì khi là tăng ni thì có rất nhiều điều nhỏ nhặt quý vị cần phải nhận thức. This is the one more responsibility being as a monks and nun, okay? And especially in this modern society. Và đây là một trách nhiệm của tăng và ni, đặc biệt là trong xã hội hiện đại ngày hôm nay. One time, my example, let me give you the one example. Để thầy cho một ví dụ như thế này. That's a couple of the years back, I was in Switzerland. So when their organizer, they told me that the way they organized my place to stay, they told they have the indoor swimming pool. If you want to go, you can use the indoor swimming pool. Thì khoảng 2 năm trước, thầy đi giảng ở Switzerland, thì ở cái nơi mà thầy ở thì họ mới nói là ở trong cái khuôn viên thầy ở này có một bể bơi trong nhà, và nếu như mà thầy muốn đi bơi thì thầy có thể đi tới đó. So indoor swimming pool, and then I told the one thing about the indoor swimming pool. Thì thầy mới nói một điều như thế này về bể bơi trong nhà. I told the monks are not allowed to swim. Thầy nói là với tư cách là tăng thì tăng không được phép bơi. Then that time I was thinking the one thing, Buddha made the rule to monks to not to swim because of the request of the one queen. Thì thầy nghĩ là thời xưa mà khi mà Đức Phật ra cái giới luật là tăng ni không được phép bơi là bởi vì đấy là bởi vì là lời yêu cầu của vị hoàng hậu thời đó. So then I thought one thought came into my mind. Thì thầy mới nghĩ như thế này. That queen asked the Buddha to make the rule 2,500 years back. Now today, after the death of Buddha, 2,500 years later, I am suffering. Thì bởi vì những hoàng đấy xin Đức Phật đặt ra cái giới luật đấy 2.000 năm trước và 2.000 năm sau thì bây giờ thầy phải chịu khổ. So in my Nepal monastery, I asked the monks to go and play the football, soccer, everything, but still I'm not letting them to swim. Thế cho nên ở công việc của thầy ở Nepal thì thầy mới để cho các chú tiểu chơi thoải mái, chơi bóng rổ, chơi bóng đá, nhưng không được phép bơi. So people used to ask me, Rinpoche, if you not let your young monks to swim, in case if they don't know the swimming in the life, they may fall into the river and they will die. They cannot save themselves. Nhưng mọi người hỏi thầy là thầy ơi, nhưng mà thầy không để cho các chú tiểu bơi thì nữa là sao mà các chú tiểu rơi xuống sông thì chú tiểu không bơi được thì các chú tiểu không tự cứu mình được thì sao? Right, their question is right. Thì câu hỏi đấy là một câu hỏi chính đáng. But asking for the wrong person, they should ask the Buddha. He made this rule. I didn't make the rule.
So that's why when you become the monks and nuns, do not compromise your rule at all. That's a very, once you compromise your rule, then you can, lots of things you will compromise in life. Chính vì thế cho nên là khi quý vị là tăng ni thì đừng có du di đối với giới luật của mình. Nếu như là du di, một khi mà mình đã du di một giới rồi thì mình sẽ du di rất nhiều giới khác. So now come back to the first question. Doctor tells you to drink the alcohol, then you will get well. Thế bây giờ lại quay lại câu hỏi là trước đấy là nếu như bác sĩ nói với quý vị là nếu mà quý vị uống rượu thì quý vị sẽ làm vậy. Now you know that what should you choose. Okay, so that is the thing as a being, especially when it is a modern society. Sometimes the following the rule. I know that it is not easy, but you have to follow very strictly. Và thế biết là trong xã hội hiện đại ngày nay thì nhiều khi là giữ giới nó rất là khó. Thế nhưng mặc dù vậy nhưng quý vị vẫn cần phải giữ giới nghiêm khắc. Because following the monks' rule, it is one very important thing is to make you very strong, okay, mentally very strong. Bởi vì khi mà mình giữ giới thì có một điều đấy là việc giữ giới sẽ khiến cho tâm trí mình trở nên mạnh mẽ. So that is always remember that, okay? Chính vì thế cho nên quý vị hãy luôn nhớ điều này. So that is always you remember that is a very strong, okay? Và đây là điều rất quan trọng. Okay, so that is the one thing that a very important thing is that, okay, so that you have to remember that following the rules, okay? Và điều quý vị phải nhớ một điều quan trọng đấy là luôn luôn giữ giới. This is, okay, that is the one point. Let me tell you the one story. Bây giờ thầy kể một câu chuyện như thế này. It is the stories goes like that. Stories goes like that. Câu chuyện như thế này ạ. Normally, you know that the monks and nuns, especially we have a lot of rules. Thì tăng ni có rất nhiều giới luật. Now the rules, and one time I was giving the junior school, I was giving the talk in the Oregon. Thì có một lần thầy giảng pháp ở một trường cấp 1 ở Oregon. So that's a small kid. I told them the monks we have a lot of the rules to follow. So one small kid asked me that if you break those rules, what will happen? Thì thầy mới kể với các em học sinh này là thầy là một nhà sư có rất nhiều giới luật. Thì một em học sinh mới hỏi thầy là thế nếu như mà thầy mà phá giới thì chuyện gì sẽ xảy ra? I said nothing will happen. Thì thầy mới nói là chẳng có chuyện gì xảy ra. So that's why you have the full choice, whether you follow or not follow. That you think properly. If you want to follow very strictly. If you don't want to follow, leave. That always remember that. Thì điều đấy có nghĩa là quý vị luôn luôn hoàn toàn có lựa chọn và quý vị có thể chọn để giữ giới hoặc là không giữ giới. Nếu giữ giới thì giữ cho đến cùng, và nếu như đã không giữ giới thì bỏ. I always tell, if you drink the alcohol or not drink. If you not to drink, even you should not drink the one sip of the alcohol. If you drink the alcohol or beer, you should bring the 2 or 3 bottles of the beer. Cho nên là thầy luôn luôn nói là nếu như mà đã không uống rượu thì dùng một giọt cũng không uống, nhưng mà đã uống rồi thì uống luôn cả 1-2 chai. So that's why, okay, so that's why the third thing is the rules, okay, very strictly follow it, okay, do not compromise it at all. Và đấy là điều thứ ba rất quan trọng, đấy là giữ giới, theo giới rất nghiêm túc mà không du di giới một chút nào. I met one monk. Thầy có gặp một nhà sư. And here he goes to the play like a bike or like that bike and play the golf, no? Play the golf, okay? Thì vị sư này mới đi chơi golf. And he told me playing the golf is as the Dharma practice. Thì nhà sư này mới nói với thầy đấy là chơi golf giống như là một cách hành pháp. Excuse. That is an excuse. Đấy là chỉ là lý do thôi. He want to play the golf. Now he is labeling as the Dharma practice. That is an excuse. Thì nhà sư này muốn chơi golf thế nhưng mà mới lấy cớ là chơi golf đấy là cách hành pháp.
So same thing, people who break the monks and nuns rule, they will bring the different excuse to benefit the other, to benefit the sensitives. These are the excuse, okay? Cũng y như vậy, khi mà các tăng ni mà muốn phá giới thì thường hay lấy cớ là cái này tạm tự làm cho người khác, làm cái này tạm tự làm cho người khác, nhưng tất cả cái đó chỉ là cớ mà thôi. Okay, now the fourth point, okay? Bây giờ điểm thứ tư, As being the monks and nuns, điểm thứ tư là về là tăng ni detach from the luxurious life, very important. xa rời cuộc sống xa hoa. Once you get attached to the luxurious life, you cannot become the perfect monks and nuns, impossible. Và nếu như mà mình bám chấp vào cuộc sống xa hoa thì mình không thể trở thành một vị tăng hay ni hoàn hảo được, hoàn toàn không thể. Am I clear? That's a very important. Thầy nói rõ là điều đấy rất quan trọng. Detaching from the luxurious life, so what does that mean? Và xa rời cuộc sống xa hoa nghĩa là gì? It doesn't mean that, oh, I don't need $1 million, I don't need $1 million. Once you have the $1 million, then only you will know whether you really can detach or not. Once you're not having the $1 million, it's very easy to say, I don't want $1 million. Very easy to say. Nó không có nghĩa là tôi không muốn có 1 triệu đô, tôi không cần 1 triệu đô. Chỉ khi nào mà mình có 1 triệu đô thì mình mới biết rằng mình có xa rời cái sự xa hoa đấy được hay không. Chứ còn nếu như mà mình không có thì rất dễ để nói là tôi không cần. So that's why the Buddha always said for monks and less desire. Chính vì thế cho nên là các Phật tử hay nói đối với tăng ni là ham muốn ít hơn. But still, you can, Buddha said the very clearly, even if you are having a lot of things, don't use this also, if you have the $1 million, don't use it for the purpose for the self-benefit. Use to the benefit for the other. That's a real detachment. That's a real, the less desire practice. Thì Đức Phật nói rất rõ, đấy là khi mà quý vị có 1 triệu đô, dùng cái 1 triệu đô đấy không phải cho lợi ích của bản thân, mà dùng 1 triệu đô đấy để tạo lợi lạc cho người khác. Đấy chính là xa rời cuộc sống xa hoa. Đấy là cách thực hành tốt nhất. So now I will tell you one thing. Bây giờ thầy sẽ nói một điều Very simple way, if you win a $1 million lottery, rất đơn giản. Nếu mà quý vị trúng tổng số 1 triệu đô, 60% of used to the benefit the others. thì 60% sẽ được dùng để tạo lợi lạc cho người khác. That is a real detachment. Đấy thực sự là từ bỏ bản chất. Am I clear? Thầy nói có rõ không ạ? Yeah? Will you do it if you win a $1 million? Quý vị có làm điều đó không nếu như quý vị có 1 triệu đô? I'm sure you will say yes. Thầy chắc chắn là quý vị sẽ nói là có. If you have a $100, will you do it 60% for benefit others? Nếu như quý vị có 100 đô thôi thì quý vị có dùng 60% để tạo lợi lạc cho người khác hay không? That is the monks and nuns life. You have to think always that, okay? Và đấy chính là cuộc sống của tăng ni, quý vị phải luôn luôn nghĩ đến điều đó. Benefiting the others, okay? Then really comes then you will come the detachment for the luxurious. When you have the $100, everything you want for yourself, then you want to try to get the best food, best everything good one. Then slowly you will get used to the luxurious life. Thế nếu như mà quý vị khi mà quý vị có 1 triệu đô thì quý vị sẽ bắt đầu nghĩ là mình sẽ cần rất nhiều thứ, mình muốn có đồ ăn tốt nhất cái nọ, tốt nhất cái kia, rồi dần dần là như thế là bắt đầu mình sẽ bắt đầu bám chấp vào cái cuộc sống xa hoa đó. Okay, for the health wise, you use the best one, best medicine, best thing. For the health reason, then don't worry, there's no luxurious in the health, okay? Thế nhưng mà khi mà nói đến vấn đề sức khỏe thì quý vị nên luôn chọn điều tốt nhất cho sức khỏe của mình, thuốc tốt nhất, tất cả mọi thứ tốt nhất cho sức khỏe của mình. Khi mà nói đến sức khỏe thì không có cái gì gọi là xa hoa ở đây. Let me tell you the one story. Thầy kể cho quý vị một câu chuyện như thế này. I'm not so sure. I have the shoe, very old shoe. Thì thầy có một đôi giày cũ, rất là cũ. Some part is already torn, no? Và có một số chỗ thì cái giày này đã bị thắt rồi. And some student want to change it. They told me that this shoe is very important for the health. Thế là có học trò của thầy muốn đổi giày cho thầy, thế là bị
So that is a totally yes or no, is a total different question. Và đấy là đúng hay không thì đấy là câu hỏi hoàn toàn, đấy là một điều hoàn toàn khác. Okay, so that's why let me tell you the one story. Bây giờ thầy kể một chuyện khác. There is one old master. Có một vị sư già. He was dying. Thì vị nhà sư này là đang mất bối. And his young student asked the old master, can you give me the one advice? Thì học trò của vị thầy này mới nói với vị thầy là thầy có thể cho con một lời khuyên không? And then the old master told that the young monk, thì vị thầy mới nói với học trò của mình, don't raise a cat. Đừng nuôi mèo. 3 times he said that, don't raise the cat, don't raise the cat. 3 times that the old master died. Vị thầy mới nhắc ông vị học trò của mình, người học trò này 3 lần, đừng nuôi mèo, đừng nuôi mèo, đừng nuôi mèo, rồi vị sư này qua đời. Then the young monk, he didn't understand very clearly. Thì vị học trò này, sư trẻ này thì không hiểu rõ cho lắm. And then the young monk, when his mountain is a small mountain, he is a small temple in the mountain, and he was doing there in the pujas and the prayer he was doing there and the meditate, that small temple. Thì sư trẻ này sống trong một ngôi chùa nhỏ ở trên núi. And when he was there, and sometimes the people offer him the food, and the leftover food he keep, and he will eat next morning. Like that, he used to do that. He go to bake the food, and he bring the food and eat, and leftover food he keep, and he do that. Thì khi mà vị sư này được cúng dường đồ ăn, thì vị sư này mới ăn đồ ăn còn lại thì để phần cho đến ngày hôm sau để ăn tiếp. Then leftover food sometimes eat by the mouse. Thì sau thì nhiều khi là đồ ăn mà để thừa này thì bị chuột ăn mất. And he was little bit getting little bit. Mouse is giving quite a number of the troubles because eating the leftover food. Thì nhà sư này cảm thấy hơi phiền là đồ ăn bị chuột ăn mất thì phải đi rất là nhiều lần. Now he to remove the mouse from his place or to scare the mouse, he started to raise the cat. Thì giải quyết vấn đề này để dọa chuột thì nhà sư này bắt đầu nuôi con mèo. Because now he started to raise the cat. Thế là bây giờ nhà sư bắt đầu nuôi con mèo. When he raised the cat, he had to give the milk to the cat. Thì khi nhà sư này nuôi con mèo thì lại cần phải kiếm sữa cho mèo uống. Then he had to buy the milk. Thì nhà sư lại phải đi mua sữa. When he was buying the milk, then he got the one idea, why I should buy the milk? Always I will buy the cow, so I don't have to buy the milk. I can use the milk to the cat, and also I can sell the milk. Thế thì khi mà nhà sư này đi mua sữa thì nhà sư này mới nghĩ là tại sao mình lại phải đi mua sữa nhỉ? Tốt hơn là mình nên nuôi một con bò. Nếu nuôi một con bò thì mình không phải mua sữa, mình còn có thể bán sữa nữa. Then he buy the one cow. Thế là vị sư này đi mua một con bò. But it consumed a lot of his time taking care of the cow. Then he hired the one servant to take care of the cow. Thế nhưng mà chăm sóc con bò này thì tốn rất là nhiều thời gian. Thế là nhà sư này phải thuê một người giúp việc. So then the taking care of the one servant, he have to pay the salary. To pay the salary, he buy another cow to get the milk and to sell the milk and to give the salary to the servant. Mà để thuê người giúp việc thì phải trả lương cho người giúp việc, cho nên là để trả lương cho người giúp việc thì vị sư này phải mua thêm con bò nữa để bán sữa, kiếm tiền trả lương cho người giúp việc. Then he saw the quite profit. Thì sau đấy Profitable, no? Sau đấy thì nhà sư bán được sữa thì có một chút lời. Then he turned the temple into the cow farming. Thế là nhà sư biến nhà chùa này thành trang trại bò. So that don't raise the cat. This is the one thing, okay, advice. So that's why in your life, sometimes when you think for the good thing too much, slowly, then you want another thing. So many things in life you need, okay? Chính vì thế cho nên là trong cuộc sống của mình cũng như vậy, khi mà mình nghĩ đến việc làm điều tốt thì nó sẽ dẫn ra rất nhiều điều khác. Nếu như mà mình nghĩ làm điều tốt nhưng mà nghĩ quá nhiều thì nó sẽ dẫn ra rất nhiều điều khác.
Then you will start the cow farming, okay? Thế là quý vị sẽ bắt đầu trang trại nuôi bò. So that's a remember, don't raising the cat, okay? That's the society, more than society. I know that a lot of the good things. So you have to control the mind, okay? Chính vì thế, ý thầy ở đây là chính vì vậy cho nên là thầy nói đừng có nuôi mèo. Đặc biệt là trong xã hội hiện đại có rất nhiều điều tốt xung quanh nên quý vị cần phải kiểm soát tâm của mình. Like Apple 14, then Apple 15, 16, 17, a lot of things will come in the market. Giống như là điện thoại iPhone, điện thoại iPhone 14, rồi có điện thoại iPhone 15, rồi sẽ có điện thoại iPhone 16. Có rất nhiều cái tốt trên thị trường. So as you are being the monks and nun, so that's why as being the monks and nun, so you don't get too much of the things to get use of the luxurious thing, okay? Avoid. Chính vì thế cho nên là khi quý vị là tăng ni thì hãy tránh sự xa hoa. Because when your mind goes toward it, then you cannot think the benefiting the other. It's very difficult. Then you will go more think of the benefiting the self. Tại vì khi mà tâm trí mình mà nghĩ tới những cái sự xa hoa này rồi thì rất khó mà nghĩ tới việc làm lợi lạc cho người khác, mà mình sẽ bắt đầu nghĩ tới tạo lợi lạc cho bản thân. You got it? Quý vị rõ không ạ? That's a very important, okay? Điều đấy là điều rất quan trọng. Because today I saw many of the monks and nuns, so I thought a little bit share the responsibilities of the monks and nuns, okay? Và vì ngày hôm nay thầy thấy có rất nhiều tăng ni ở đây, cho nên là thầy nghĩ tới việc chia sẻ một chút về trách nhiệm của tăng ni. Okay, now the fifth, okay, the monk's responsibility in the modern society. Và bây giờ là trách nhiệm thứ 5 của tăng ni đối với xã hội. Okay, the monks and the responsibility in the society is that always think that always remember that when you are in this society have a lot of the challenges. Và điều thứ 5 đây là luôn luôn nhớ rằng trong xã hội thì có rất nhiều chướng ngại. It is very important you to understand the people's the challenges and difficulty. Understanding is very important. Và điều rất quan trọng đấy là quý vị hiểu được những khó khăn, những chướng ngại mà những người trong xã hội thường gặp phải. Then only you will get the very strong motivation to benefit the other. Và chỉ có khi đó thì quý vị mới có động lực lớn để giúp đỡ và tạo lợi lạc cho người khác. So becoming the monks and nuns, first thing is forgetting all the problems. Okay, don't think about your own problems and suffering. Understand the other's suffering. Learn the society's the problem. That is more important. Và khi mình là tăng ni thì hãy quên đi những các vấn đề của mình, đừng nghĩ tới những vấn đề, những khó khăn hay đau khổ của mình, mà hãy hiểu những đau khổ của người khác. Điều đó rất là quan trọng. That is very important, okay? Điều đấy rất là quan trọng ạ. You got it? Quý vị rõ không ạ? That is once you not understand the society, others the problem, then how can you develop the motivation to benefit others? It is impossible. Và nếu như mà quý vị không hiểu được những khó khăn và đau khổ trong xã hội thì làm sao mà quý vị có thể khởi động lực tạo lợi lạc cho người khác được? Điều đấy không thể xảy ra. So that's why if you look at the Buddha's life story, Buddha went out of the palace and see the suffering, people dying, sickness. That is he learned and understand the suffering of the society. Và chính vì thế khi mà quý vị nhìn lại vào cuộc đời của Đức Phật thì Đức Phật đi ra khỏi cung điện và Đức Phật nhìn thấy những đau khổ trong xã hội, rất nhiều người chịu đựng đau khổ, rất nhiều người chết. If you look in this life, if you look in the Buddhism, the whole history, the greatest master, most are they are the prince. Nếu như mà quý vị nhìn vào trong lịch sử của Đức Phật thì những vị đạo sư mà lỗi lạc nhất thì phần lớn họ là hoàng tử. Buddha was a prince. Đức Phật là một hoàng tử. Great master Atisha, he was a prince. Vị tổ sư Atisha cũng là một hoàng tử. King Trần Nhân Tông, Vua Trần Nhân Tông cũng là hoàng tử. Why these all the great masters were from the become a king and the prince? Tại sao những vị đạo sư này đều là hoàng tử hay là vua? Because they know the one very important from the practically through experience they know the one thing.
Bởi vì họ hiểu một điều rất quan trọng dựa trên trải nghiệm. They know the one very important thing through their experience. Họ biết một điều rất quan trọng dựa trên trải nghiệm của họ. They know that the mental peace and the joy cannot achieve through the wealth and the power. They know it through the experience. Mental joy and the mental peace cannot achieve through the wealth and the power. To the wealth. Wealth, the money. Bởi vì họ hiểu một điều rất quan trọng, đấy là bình an của nội tâm không thể có được dựa trên quyền lực hay là tiền bạc. They know it very through their experience. Money and the power cannot achieve the peace and the mental joy. Và dựa trên trải nghiệm của chính họ, họ hiểu rất rõ đấy là bình an nội tâm không thể có được dựa vào quyền lực và tiền bạc. Now, there is a very nice saying. Có một câu nói rất hay như thế này. Buddha left the palace to search of the peace. Đức Phật rời cung điện để tìm kiếm bình an. We left the peace in the search of palace. Còn chúng ta thì rời bình an để đi tìm kiếm cung điện. So same thing. Old master says that don't raise the cat. Today I will tell you, don't search the palace. Okay? Thì vị sư nói là đừng nuôi mèo. Ngày hôm nay thì thầy sẽ nói với quý vị là đừng tìm kiếm cung điện. So as being as a monk, don't search the palace at all. They should not do that. Và là tăng ni thì quý vị không nên tìm kiếm cung điện, đừng làm như thế. You got it? Quý vị rõ không ạ? Okay, that is the most important thing. Okay. Đấy là điều quan trọng nhất. Because I'm leading many of the young monks and the monks I'm leading. So this is what I share with currently what the difficulties, the challenges of being the monks in the responsibility or being the monk in the modern society. Okay. Thầy dẫn dắt rất nhiều các nhà sư trẻ, cho nên là thầy muốn chia sẻ cái trách nhiệm của tăng ni trong xã hội hiện đại ngày hôm nay. So that's why sometimes the mind can get very easily deceived through what you see, like a TV commotional advertisement. Okay. Và nhiều khi là mình có thể bị lừa dối rất dễ dàng bởi những cái mà mình xem trên TV, xem quảng cáo trên TV. Okay, so 6 is the most important, controlling the mind. Okay. Chính vì thế cho nên là kiểm soát tâm rất là quan trọng. Now, how to control the mind? Bây giờ thì kiểm soát tâm như thế nào? Now that's one big question. Đấy là một câu hỏi lớn. Very simple way. Rất đơn giản. Ask a Google. Google. hỏi Google. Maybe Google will give you the 100 of the advice how to control the mind. Có lẽ là AI, no. Có lẽ là Google với trí tuệ nhân tạo có thể cho quý vị được hàng trăm lời khuyên làm thế nào mà có thể kiểm soát tâm. Then first you will use the Google AI. Nên là đầu tiên thì quý vị hãy tìm kiếm Google và hỏi trí tuệ nhân tạo. Then you will get used to internet. Sau đấy là quý vị sẽ quen dùng mạng. Then you will compromise with the monk's rule. Thế là quý vị lại du di những giới luật của mình. Then you will raise the cat. Sau đấy là quý vị bắt đầu nuôi một con mèo. Then everything will get done. Và thế là các vấn đề nó bắt đầu xảy ra, quý vị bắt đầu cái vòng luẩn quẩn đó. Okay, so controlling the mind is the most control your time. Okay, learn the Dharma, study the Dharma, and practice the Dharma is the most important. Okay. Chính vì thế cho nên là kiểm soát tâm, điều quan trọng là quý vị phải kiểm soát cái thời gian của mình, học pháp và hiểu pháp, điều đấy rất quan trọng. Okay, that's the most important thing. Okay, thank you so much. Okay, and if you now I will leave for some 10-15 minutes for the question answer session. If you have any question, you can ask me. Okay. Thầy cảm ơn quý vị ạ, và bây giờ thầy sẽ dành ra 5-10 phút cho câu hỏi. Nếu quý vị có câu hỏi gì, quý vị có thể hỏi thầy ạ. Ai
Let me speak to them in Chinese. Okay. Maybe you can get Google translate. Thưa Ngài, khi nói về kiểm soát tâm thì mình phải làm sao để mình kiểm soát cái tâm? Có cái phương pháp như thế này, mình phải chánh niệm tỉnh giác. Thì trong lúc mà ngày đó thì có thể chánh niệm tỉnh giác, còn ban đêm phải làm cách nào để mà chánh niệm tỉnh giác? Ai vậy đó? So the question is, when it's about controlling the mind, there's a practice which is awareness, and during the day we can practice awareness. But how do we practice awareness at night? Night, you don't have to practice night. Enjoy the sleep. Ban đêm thì quý vị không cần phải thực hành chánh niệm định giác. Quý vị nên ngủ, nên hưởng thụ giấc ngủ của mình. If the night have to practice, Buddha definitely he will teach about our sleep meditation. He never talk about the sleep meditation. Mà nếu như mà ban đêm mà mình cũng cần phải hành pháp thì chắc chắn là Đức Phật sẽ dạy thiền ngủ, nhưng mà Phật không có dạy thiền ngủ. So let me tell you the one story. Để thầy kể một câu chuyện như thế này ạ. So stories goes like that. Thì câu chuyện nó như thế này. There is one person. He having some issue and see the master, and the master told him that okay, now you have to recite this mantra, no? Thế thì có một anh chàng này là anh ấy đang gặp vấn đề trong cuộc sống thì mới tìm tới một vị thầy. Thì vị thầy nói với anh này là bây giờ niệm một câu chú. So master told him to recite all the time. Thì vị thầy mới nói anh là niệm câu chú thường xuyên. And after the month later, that person came to see the master and told that really the mantra worked very much, and my problem got solved. But I need another mantra. Thế thì anh chàng này sau một tháng thì mới tìm lại với vị thầy, mới nói với vị thầy là câu chú này rất là hiệu nghiệm, vấn đề của anh ấy đã được giải quyết, nhưng mà bây giờ anh cần một câu chú khác. So now he told them what mantra you need now. Thì vị thầy mới hỏi là thế bây giờ con lại cần câu chú nào là gì nữa? Well, the person told now I have one more problem now. Thì anh chàng mới nói là bây giờ con lại có thêm một vấn đề khác. Master told him what problem? Thì vị thầy mới hỏi còn vấn đề gì nữa? He said the one thing that now I'm reciting the mantra all the time. Now even in the night time I recite the mantra and I could not stop. Now I need the one mantra to stop the chanting that mantra, all mantra, to help me stop the chanting all mantra. Bởi vì là con tụng cái câu chú này liên tục, cho nên là bây giờ đến đêm con cũng tụng, con không thể nào mà ngừng tụng được. Bây giờ con cần một câu chú khác để con có thể ngừng tụng cái câu chú này. Same thing, awareness. If you go to the bed and you practice the awareness, you cannot fall asleep at all. Thế cũng giống như thế, giống như là hành chánh niệm vậy, chánh niệm định giác vậy, thì nếu như mà quý vị cứ luôn luôn thực hành thì quý vị cứ luôn luôn thực hành và đến đêm cũng thực hành, quý vị không thể nào mà ngủ được. There is a very nice saying, Zen saying, when you walk, walk, when you eat, eat. Có một câu nói rất hay như thế này là của đạo. When you eat, eat. When you walk, walk. Khi mà mình ăn thì mình hãy ăn, còn khi mà mình đi bộ thì hãy đi bộ. So that's why when you sleep, sleep. Don't meditate. Đấy có nghĩa là khi mà quý vị ngủ thì cứ ngủ, đừng có thiền. Okay, yeah. Okay, any other questions? Bây giờ quý vị có thể hỏi câu hỏi khác ạ. Okay, then if there is no other meditation, no other question, then I'll stop here. Nếu như mà không còn câu hỏi gì nữa thì thầy sẽ dừng buổi giảng ngày hôm nay ở đây ạ. And thank you so much, really. Và thầy cảm ơn chị. Sharing
Chắp tay con đức đạt hứa về con tất cả đệ tử và chúng sanh đều trọn thành Phật. That to be the system tool for the summer retreat and to be no more. Thank you. Sorry.